Đây là cái mạch ở cái đèn exit này. Sau đây mình sẽ giới thiệu qua với cả các bạn về sơ đồ của nó nhé. Sơ đồ của nó thì để mình tắt nó đi. Con này đây, con này là sơ đồ đèn exit này. Đầu tiên đấy là cái điện áp vào, nó vào hai chân màu trắng này, hai chân màu trắng thì 220 là vào đây. Đấy, 220 là tương với hai chân màu trắng này. Thế sau đấy nó qua hạ áp qua con 684 G400 qua con tụ này. Đấy, sau đó qua một con tụ này và có một con chở lối song song, con chở 580k lối song song với con này. Đấy, 580 này. Thế sau đấy rồi thì cái mục đích của con chở này chỉ để là khi mà mình rút nguồn ra ấy, thì nó sẽ xả hết cái điện áp trên tụ qua con chở này thôi. Sau đấy là nó đi vào 4 con diode này. Đây là cầu diode này. Đấy, sau là một chân là ra âm và một chân dương này lọc vào con tụ này, lọc vào tụ này và một cái dương nguồn này nó đi thẳng ở đây, qua một con diode 407, nó cấp cho 5 cái đèn led này, cấp cho 5 cái đèn led này sáng, này. Thế đồng thời là có một con diode 407 qua con chở 470 ohm và nó nạp thẳng vào cho con cái pin 1,2V này, pin Neon CD đấy, 1,2V 800mAh, tức là qua một con diode này và một con chở nạp thẳng vào đây. Đấy. Thế thì với cái mạch này ấy, thì đây nó có một cái đường nữa từ dương nguồn, sau khi mà điện áp AC ra dương nguồn nó qua một con 2K7. Thế sau đấy rồi nó qua con 407 này, 407 kích vào cái chân B của con chăn to này. Con B chăn to này thì để đấy dương và con này sẽ dẫn. Con này dẫn thì làm cho áp ở con chỗ này nó áp vào đây cao thì làm cho con này dẫn thì lại làm cho áp vào đây thấp, dẫn đến là ở cái chỗ cực B này sẽ mất cái áp của cực B thấp thì con này sẽ khóa, Đấy, thì lúc này là ở đây sẽ có dương của cái này, và cái bộ này nó chỉ sạc, lúc này nó chỉ sạc qua con 407 và 470 ohm này, sạc cho con pin này thôi, sạc cho con pin màu trắng này. Đấy, con pin này. Đây, mình để đúng như này, nó sạc cho con pin này. Thế trong trường hợp mà khi mà mất điện là điện áp 220 ở đây, mất điện áp 220, hoặc là khi mà bạn ấn cái nút test này, đây nó có một nút test này. Đấy, mình ấn nút test này vào thì lúc này là dương nguồn này sẽ chập hết xuống mát, dương nguồn chập hết mát, tức là nó đang hiểu là không có cái điện áp đầu vào này, không có điện áp đầu vào. Đấy, thì lúc này nó sẽ lấy cái nguồn từ cái dương 1,2V này, nó đi theo 3 đường. Một đường là qua qua cái cuộn dây này, đây nó có một cái cuộn dây loại Farid này, bé này. Đấy, qua cái cuộn dây này, và một đường qua con 70 ohm, tuy nhiên là bị con diode này phân cực ngược nên là cái đường này nó sẽ không dẫn đi đâu này. Bây giờ nó chỉ qua qua cuộn dây này, đưa về cực C của con chan này, đưa về C thì áp ở C này sẽ tương ứng với là 1,2V, và nó đợi ở đấy và có một cái áp 1,2V đi từ đây xuống đây, đưa vào E thì áp ở E cao, và lúc này nó qua con 4K7 kích vào cực B này, làm cho con này dẫn thì khi mà con này dẫn thì làm cho áp ở cực C của con này sẽ cao lên, áp ở C cao lên thì tương ứng với đưa về áp ở E này sẽ cao, và lúc này nó sẽ qua cuộn dây thì nó sẽ có một cái đường nữa là qua con tụ C này để kích vào cực B của con T3 này.
làm cho con này dẫn thì lại đưa vào áp đây cao hơn, đưa áp vào đây cao hơn, làm con này sẽ dẫn. Khi mà con này dẫn này, khi mà con kích vào đây con này dẫn thì áp ở C này thấp, áp ở cái điểm C này sẽ thấp xuống, bởi vì là lúc này là cuộn dây là giống như một con điện trở, thì áp ở đây là lúc này là nó chỉ chênh áp ở đây là nó mất 0.7, thì áp ở C này khoảng 0.7. Đấy, thì áp này ở C này thấp thì lúc này là con này sẽ lại bị áp này thấp này, con này sẽ tắt. Thì lúc này là cái cuộn dây này nó sẽ có một cái nguồn cảm ứng thì lúc này nó sẽ phóng, con này nó đang đi theo chiều như này thì nó sẽ có một cảm ứng chiều ngược lại, chống lại cái chiều mất của cái cuộn dây này, và nó qua con diode 5819 này, nó nắn xong nó lọc qua một cái tụ và cái tụ vốn dập nhiễu, lọc qua cái tụ này, sau đấy là nó đưa vào nó nuôi 5 con led này, để 5 con led này sáng lên, 1 2 3 4 5 led này sáng lên. Thế sau khi mà cái con này khóa con này khóa thì áp ở C lại cao thì nó lại lặp lại cái chu kỳ kia, thì con này dẫn thì cuộn dây này lại có lại dẫn đi xuống dưới đây và xuống mát, cuộn dây này lại nối xuống mát thì con này lại, sau đây con này lại khóa thì lại thông qua cuộn dây này, nó sinh ra một điện áp cảm ứng và đưa nắn qua con 518 này, 5819 này, lại đưa vào đây nuôi, và chu kỳ cứ làm đi làm lại như thế. Vậy là cái điện áp đầu ra ấy, thì nó sẽ phụ thuộc vào cái con tụ này và cái điện trở này để nó khống chế cái dao động này nhanh hay chậm, để mà cái điện áp đầu ra này nó sẽ có là bao nhiêu vôn. Đấy, thì bây giờ mình sẽ khảo sát qua xem là nó tại cái điểm ở đầu con tụ lọc này nó sẽ là bao nhiêu vôn nhé. Đây, con tụ lọc là con này, con tụ lọc chính là đây. Đấy, mình đo thử nhé. Cái này khả năng sẽ hàn vào chân này, xong rồi đo cho nó chắc ăn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện này. Đèn nó sáng rồi này, bởi vì bây giờ nó đã có cái nguồn nó chạy trực tiếp cái nguồn 220 hạ áp qua con tụ này. Đấy, để lạc vào cái pin này. Bây giờ mình sẽ đo thử xem là cái điện áp ở trên cái đầu tụ này sẽ là bao nhiêu vôn. Cái này các bạn chú ý là loại này sờ vào là giật nhá. Đấy, điện áp vào đầu tụ này. Mười ba phẩy 5V, 13,5V. Đấy. Chỗ này là dương 13,5V. Vậy là mình chỉ cần mỗi con tụ 684G này, xong là nắn qua cái cầu diode này là mình có thể hạ áp được ra đây là 13,5V. 13,5V. Và bây giờ là mình sẽ đo thử xem là điện áp ở trên cái pin này bây giờ đang là bao nhiêu vôn. Đây, đang sạc là có 1,1V này, 1,16. Đây, qua trên con pin này là qua con 4007 này và con 470 ohm này, từ 13,5V này hạ qua con này xuống cái này còn có 1,2 này, thì bây giờ nó là 1,1. Đấy, 1,2V này, và nó đang sạc cái con này, Bây giờ mình thử xem là rút ra nó có lưu được ý nào. Đấy, đã có điện rồi bạn này, rút nguồn ra đã có điện rồi, tuy nhiên là mất luôn bởi vì nó chưa sạc nhiều. Đấy. Nãy mình đo ấy, thì khi mà bỏ cái nguồn này ra này, bỏ nguồn 220 ra
thì cái điện áp ở trên của con này nó được khoảng 10V, 11V đấy. Tức là qua cái cuộn này, qua cái cuộn cảm này, và cái con này nó dao động, hai con này để tạo dao động, thì cái điện áp đầu ra ở trên 5 con nét này 1 2 3 4 5 là được khoảng 10 đến 11V ở điểm này. Thế khi mà cái điện áp dao động đây nó có này, nó nọc vào tụ này đây nó có, thì đây nó có dùng một con diode D407 nó phân cực ngược, tức là cái điện áp nó không thể đi ngược về đằng này được, nó không thể đi ngược về đằng này, mà nó chỉ đi qua mấy con nét này xuống mát thôi. Đấy, thì đây là cái mạch exit. Cái mạch này là hay dùng để trong cái trường hợp mà cháy mà mất điện ấy, thì nó sẽ có cái mạch này để bảo vệ, để mọi người biết được cái hướng này mình chạy. Đấy, ở đây là có một nút test này. Đấy, test thì cái đèn này nó sẽ sáng tắt để mình biết được là cái thằng này nó hỏng pin hay không. Tức là khi mình ấn vào đây cái thì nó chập cái đường này, và lúc này là cái nguồn này nó sẽ lấy nguồn từ cái nguồn 1,2V này để nuôi cho mấy con nét này luôn. Này, chập cái nguồn cái đầu ra của cái hạ áp có tụ này. Đấy. Để mình ấn lâu thì bởi vì cái này nó chưa sạc được nhiều, ấn lâu thì cái này nó sẽ mất luôn. Đây. Ấn nhanh bỏ ra thì nó sẽ sáng này. Đấy. Bởi vì con này nó chưa sạc được này, ấn nhanh bỏ ra thì nó sáng. Thế nhưng mà ấn giữ lâu một lúc thì là nó tắt, bởi vì cái điện áp của con này nó xả hết ra rồi. Đấy. Mạch rất là đơn giản các bạn, cũng không có nhiều linh kiện. Đây nó dùng 4 con chan, 2 con thuận 2 con ngược. Đấy. Và nó dùng cái cuộn dây này, đây cái cuộn dây này để mà tạo dao động, cái dao động ở trên cái này, và cái đấy là từ đấy nó làm cho cuộn dây này có từ trường cảm ứng, từ trường biến thiên trên cuộn dây thì sẽ là nắn qua diode này và cấp cho 5 con nét này. Vậy là từ cái nguồn 1,2V này nó rung điện dao động vào đầu cái cuộn dây này, và nó điện áp ở đầu ra này nó rơi được vào khoảng 10 đến 11V, cũng kinh khủng ý. Chia sẻ của mình đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Nếu mà các bạn nào mà có cái mạch này thì mình có thể tham khảo sơ đồ này của mình nhé. Đây sơ đồ mình vẽ lại này. Đấy, sơ đồ, toàn bộ cái sơ đồ đây. Xin chào các bạn.